Đây là món bắp bi hấp đặc sản Hà Giang. Này đồng bằng ít làm lên miền cao nên là Cú hấp. Gia vị của nó gồm có hạt dổi, rồi là củ sả, muối, mắm, mì chính, muối, mì chính. còn cái này là cái bi chuối thái chứ không ra. có bi chuối mà. Bi chuối thái ra. Không bi chuối hấp thì phải có bi chuối thôi. Thịt, trứng, có thịt đây này. có thịt, có trứng vào đây nữa. Cái này thì để không có hạt tiêu mà chỉ có hạt dổi mới lại củ sả đó. Thái xả cho vào. Đấy nhá. Thịt băm nhỏ cho vào. Tí lùi vào mọi chuyện cách sau. Cho một thế nào để chúng mẹ? Chắc con phải lấy thêm quả nữa rồi đấy. Hình như chưa rau súp đúng không? Em hãy lấy lọ súp vào đây nhá. Tí vào đây con. Từ nãy giờ Huyền đi đổ chưa con đâu. Tí nữa. Không mất ít nữa. Có hạt mưa. Ồ, thế rồi. Đó, cho luôn đây, làm luôn, hấp luôn. Ui, quả này to đùng. Cái đồng lợn là đùng luôn. Cái quả nó sắp đẻ. Vâng. Không có con là đẻ trứng to lắm. Rồi, tay con không có con bê lên chỗ bê đi. Đây đây coi. Lên đây. Mấy cái lá này thôi. Quấn cái lá này bên ngoài. Lá xong là gói. Gói lá bên ngoài. Lá ngõa nhỉ. Đúng không ạ? Ở nơi khác họ gọi là lá gì nữa cơ? Lá vả. Lá ngõa hoặc là có nơi gọi là lá vả. Vả cho một phát này. Gói bằng cái lá này. Cái lá này hấp đi để cho nó mềm mềm. Mẹ ơi, về đây gói cho mẹ đi. Cái gói. Bật bếp ra đó, bật bếp đi. Rồi, cho nó bằng phẳng đi. Cái nồi như đang lệch lệch của nóng á. Lệch mà. Đấy. Ôi giời, cái này đừng nhiều, 4 cái này là 4 đĩa rồi. Dĩa 2 cái. Món này làm thì chuẩn bị lâu nhưng mà làm phải nhanh lắm. Wow, cái là gói là xong.
hấp này khoảng bao phút nhỉ? Chặt bánh 30 phút. lá thì lớn. Rồi cho lên hấp 30 phút. thế là xong. Thì là xong. Nồi mẹ có nhiều nước chưa? Đây cái cây như này. Cây lên như thế này. Đó. Đây là ngoã. Đó là